Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một loại bánh vô cùng quen thuộc thôi, đó là tiramisu cake. Cơ mà để mà cho nó bớt nhàm chán hơn thì hôm nay chúng ta sẽ trang trí nó theo phong cách trừu tượng hơn một chút kiểu mình sẽ cố gắng vẽ một bức tranh lên trên một cái bánh này thì nên nhìn nó sẽ khá là hay. Và kiểu nó sẽ có 4 tầng như thế này vì nó chỉ có 10 cm thôi, thế nên mọi người hãy cùng làm bánh với tôi nha. Bởi vì phần cốt bánh thì hầu như là video nào nó cũng giống nhau rồi, thế nên video này thì mình sẽ không hướng dẫn cho mọi người cách đấy nữa nha. Nếu như mọi người cần cách làm thì mình sẽ để link ở bên dưới nha. Cho phần kem của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng công thức tiramisu không trứng của Savory Day. Thì công thức này nó khá là ngon đấy và nó cũng thao tác khá là nhanh, bởi vì chúng ta chỉ cần đánh bông kem tươi với cả cái mascarpone là nó sẽ ra một cái kem như thế này. Vị của nó thì nó sẽ không béo ngậy được như là công thức có trứng đâu, cơ mà nếu như mọi người không ăn được trứng này và một người lười nữa thì công thức này cực kỳ hoàn hảo luôn. Và đây là phần bánh mà mình đã chuẩn bị trước, thì vẫn như cái tiêu chí của video cũ thì hôm nay mình sẽ tiếp tục dùng cái khuôn 10 cm này. Kiểu nhìn nó cưng lắm luôn đấy, cái bánh ra nó bé xíu luôn, xong mình cũng có thể ăn hết được nữa và không sợ béo quá mức. Và mình cũng nhờ có cái khuôn 10 cm này mình có thể làm được 4 lớp ấy, thế nên cái bánh của mình cũng khá là cao. Đúng ra thì chúng ta sẽ cần espresso hay một cái loại cà phê đắng nào đó cơ mà thôi. Hôm nay mẹ mình đi vắng mất rồi vì không nhờ mẹ mình pha cà phê phin được, thì mình sẽ dùng luôn cà phê hòa tan với cả thêm một chút rum này để cho nó thơm hơn. Và giờ thì chúng ta sẽ tiến hành trà láng cái bánh này nào. Thì cũng như một chiếc tiramisu thông thường thôi, thì đầu tiên chúng ta sẽ cần phết cà phê lên. Sau đó thì chúng ta sẽ lấy phần kem và chét ra từng lớp để cho những lớp kem này có phần kem. Và chúng ta cứ tiến hành y xì như thế cho đến khi chúng ta làm xong một lớp. Và trong lúc chờ đợi thì chúng ta sẽ làm gì? Làm nhảm rồi. Gần đây thì mình mới có một dự án và bánh macaron ấy. Để mà cho cái dự án này thì mình cũng đã chuẩn bị khá là nhiều ấy. Mình có lên concept các thứ, các kiểu luôn ấy. Kiểu lần này thì mình bán 3 vị cơ bản là vị mặn, vị ngọt và vị đắng ấy. Rồi mình chụp bao nhiêu là ảnh luôn ạ. Vui quá. Thì hôm trước mình cũng đã mở bán và rất may mắn là trong một ngày thì mình cũng đã bán được hết tất cả mọi thứ rồi. Khá là vui luôn đó. Kiểu lần đầu tiên đi bán một cái thứ gì xong rồi kiểu khi mà thấy cái tủ lạnh trống trơn này, xong rồi kiểu mình có một chút thu nhập nho nhỏ xíu xíu thôi thì cảm giác nó khá là vui, thích chắc là mình sẽ làm thêm nhiều dự án nữa và bán thêm nhiều bánh nữa, vì giờ mình cũng đang thất nghiệp mà. Thì sau khi chúng ta trà láng xong thì hãy để nó trong tủ đông 30 phút cho nó cứng lại nha. Cái phần kem mascarpone còn thừa lại thì mình sẽ chia ra làm 2 phần. Lúc đầu thì thực chất mình định dùng cái phần kem này để mà trà láng cái phần bên ngoài luôn đấy. Cơ mà khi mà mình cho cái màu thực phẩm ấy xong rồi mình trộn nhiều quá, xong cuối cùng thì nó bị tách luôn cả bơ ra. Vì bánh của mình hôm nay thì hướng đến một phong cách kiểu nó cổ điển và nó hơi sang trọng một chút đấy, thế nên mình sẽ chọn một cái tông màu nó khá là tối. Mỗi tội mình không biết thế nào pha màu ấy, mình vẫn đang học một khóa pha màu cơ bản, kiểu mình học vẽ cơ bản ấy để mà xem được pha màu như thế nào, và trong cái quá trình pha thì nó tách luôn cả bơ điên hết cả người luôn kiểu phí ấy trưởng ấy, cái phần này thì cũng không ăn được nữa rồi, thế nên mình thay vì đó thì mình sẽ pha với màu kem tươi ngay từ đầu luôn như thế này, và kiểu pha cho đến khi màu ưng ý thì mình mới đánh bông lên thì nó sẽ đảm bảo là không bị tách bơ hơn. Thực chất thì hôm nay mình làm theo một cái mẫu bánh ở trên Instagram ấy, và cái màu này hơi fail ấy. Cái màu của người ta là một cái màu xanh nõn chuối, nó cũng tối không, nó vẫn xanh kiểu đẹp lắm ấy. Màu mình nó ra thành cái màu xanh rêu rồi. Mà nhìn cũng xinh mà, nó cũng có một cái nét đẹp riêng của nó. Thì cho cái phần kem này thì chúng ta chỉ cần đánh bông cho đến khi nó trạng thái bông hơi mềm mềm như này thôi. Thì khi mà chúng ta trà láng ấy thì nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều á. Dạo gần đây thì mình bắt đầu học vẽ. Lúc đầu thì mình cũng nghĩ học vẽ để mà mình có thể pha được những cái màu như thế này cho vui thôi ấy. Còn cuối cùng học vẽ thì cũng vui ấy chứ ạ. Hôm trước thì có một bạn qua dạy mình kiểu kèm 1 vào 1 ấy, thì mình đã học được cách pha những cái sắc tố từ màu trắng cho đến màu đen, kiểu pha những cái màu ghi ý. Kiểu lúc đầu mình nghĩ kiểu không có cái gì đâu, cũng chỉ pha trắng và đen thì cho một giọt các thứ. Cơ mà không khó vãi chưởng luôn. Kiểu lúc mà mình thực hành ấy, kiểu mình cứ bị cho quá đà, kiểu mình sẽ cho một cái trắng nhiều quá, xong một chút đen nhiều quá, xong mình lại cho quá nhiều trắng, xong lại cho quá nhiều đen ấy, rồi cuối cùng màu nó y xì nhau. Hiện tại thì mình đang làm một cái vàng kiểu đầu đầm một chút, thì khi mà đi với màu xanh ấy nhìn nó khá là xinh, thì mình sẽ dùng cái phần màu vàng này cho vào một cái đuôi và sau đó bắt những cái kem như thế này, thì nhìn nó sẽ khá là hay ấy. Xong rồi qua cái hôm học vẽ vừa rồi thì mình thấy kiểu việc vẽ xong tô màu vui với trường ấy. Mình còn đi mua thêm một cái quyển sách tô màu của một cái ông gì trên TikTok ấy. Ông ấy khá là nổi tiếng, ông ấy dễ thương lắm luôn ấy. Ông ấy vẽ cũng đẹp, xong rồi có mấy quyển sách tô tập vẽ. Thì mình đã sắm một quyển và sau đó thì mình cũng vẽ. Đây là khi mình đang cố gắng làm lại cái mẫu trên Instagram ấy. Kiểu đúng là kiểu hàng order trên mạng và hàng thực tế thì nó sẽ như thế này.
Và vì mình thấy nó xấu quá nên mình quyết định là mình sẽ làm nó nham nhở như thế này, và sau đó thì mình sẽ thử một phong cách khác thì nó cũng khá là vui. Và bây giờ thì mình sẽ chỉ cho mọi người nha. Cái này thì hôm trước mình vừa mới thấy trên mạng cũng của một Instagram khác. Thì cái này là cái bay để trộn màu, thường hay dùng trong các bạn mỹ thuật hoặc là các họa sĩ vẽ thì họ sẽ dùng cái này. Tên tiếng Anh của cái này là palette knife. Thì cái này sẽ dùng để mà vẽ những cái bông hoa nhìn nó hay hay ấy. Cái phần trắng trắng mà mọi người đang nhìn thấy này thì là camber. Mình sẽ chia sẻ công thức cách làm trong một cái video khác nha. Thì đối với cái phong cách vẽ vời vớ vẩn như thế này thì mọi người sẽ cần xài đến camber ấy, bởi vì mình chỉ thấy có mỗi camber là đủ ổn định này, cũng như khi mà mình trộn màu nhiều thì nó không bị tách ra như kiểu cái phần kem tươi lúc nãy ấy. Mà không phải mình vẽ một phát được luôn đâu nha. Để mà có thể vẽ được lên bánh như thế này ấy là mình đã phải ngồi nghịch thử với cái phần camber này gần nửa tiếng lận ấy, kiểu phải lấy so cái lượng kem thế nào vừa đủ này, xong rồi làm thế nào để bắt ra được những cái cánh hoa nhìn nó không bị lém luống nhá này. Và để mà có thể vẽ được trên cái bánh như thế này thì cái phần bánh của mọi người cần phải đông cứng hoàn toàn nha. Cái phần bánh bên trong của mình thì đã để trong tủ đông ít nhất tầm khoảng 8 tiếng ấy, nó cứng như một cục đá luôn thì mình mới có thể chét được lên ấy. Nói về ý tưởng và phong cách của ngày hôm nay thì mình cũng chả biết nó là cái gì nữa. Hôm trước thì mình thấy có một cái bức tranh vẽ bằng cái dao này này, họ vẽ hoa daisy nhìn xinh lắm ấy. Và mình cũng đang ngồi coi cái video đấy gần 1 tiếng cuộc đời của mình lận, chỉ ngồi coi người ta chét xem như thế nào, sau đó thì mình bắt chước cái kỹ thuật vẽ của người ta ấy. Và để mà cho thêm phần một chút sang chảnh thì mình sẽ xài một cái khuôn sô cô la hình cái gương. Rất tiếc là bởi vì lần đầu hậu đậu thì mình cũng chưa biết cách cỡ cái khuôn từ này nó ra mà không bị gãy, khó khủng khiếp ấy. Và sau đó thì mình sẽ rắc một chút bột vàng ăn được lên, để bột nhũ vàng ấy, thì cái họa tiết nhìn nó sẽ rất là đẹp, và kiểu khi mà lên bánh ấy thì eo đúng là hợp phong cách luôn á. Và bởi vì mình có hai cái khuôn gãy lận, thế nên mình sẽ gắn nốt những cái phần mảnh còn lại lên xung quanh cái bánh thì tăng thêm độ vàng lấp lánh cho cái bánh. Và đây là thành quả của mình. Nhìn nó cứ dị nhỉ, nhìn nó kiểu đúng một cái bức tranh trừu tượng ấy, vì mình chả hiểu mình đang vẽ cái gì cả. Kiểu nó cũng đẹp một chút, cơ mà nó cũng chả hiểu nó là cái gì. Về hương vị của cái bánh này thì nó cũng như là một cái tiramisu bình thường bất kỳ mà mình đã từng làm thôi. Mình có một video chia sẻ 3 cách làm tiramisu ấy. Nếu như mọi người muốn làm cái vị tiramisu nó kiểu đậm đà hơn một chút thì mọi người có thể tham khảo cái video đấy. Còn với cái bánh này thì mình thấy nó cũng ngon, nó cũng đóng vai trò như một cái tiramisu rất là cơ bản thôi. Cơ mà để mà nói ngon xuất sắc thì nó cũng đến đó, vì nó ngon lắm, nó còn xinh nữa. Thế nên mong là mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này, và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.